Đây là chơi với chơi máy tranh. Còn hát xong thì hát nữa. Xong. Xong rồi các thầy làm cái tranh. Không phải ai là cái này cái này. Không phải ai là cái này. Có mà ai là ăn. Ngon đấy bông. Nhé, hơi thơm không? Dạ. Lúc nào nó gặp cái đã ăn từ ngọt. Đây tới ở đây hết chẹp thịt thôi, còn đây chỉ có để cho thấy đây là hồ đó là Đây có cái lột trò. Cho nó tạo thành cái từ cái này lột trò. Ngon thành từ. Cho nó trò. Nó phải nó không thì này. Mình đặt là cái đấy là lúc có ăn xong rồi mình cái đó là lại cái này bây giờ nó rất là mình bảo ta thì bắt tình